phát triển bóng rổ Việt Nam cho năm 2016. Good evening. Great pleasure for me to be here tonight. Obviously to celebrate all the great people that have made this another fantastic season, starting with our sponsors, the members of the media and press, all of our hardworking staff, front office that support the team, and of course our awesome players and coaches. Tôi rất là vui mừng để có mặt ở buổi tối hôm nay để mà có một cái buổi lễ tổng kết nhìn lại cả mùa giải để cảm ơn tất cả sự đóng góp của tất cả các thành viên của Saigon Heat, của XLE, của các anh chị bên nhà tài trợ, các anh chị bên báo đài và toàn bộ các thành viên của đội bóng. So people often ask me, why do you love basketball? And I actually have a very easy and short answer. I don't just love basketball, I love sports. Mọi người thường hay hỏi tôi là tại sao tôi yêu thích bóng rổ. Mà thường tôi có câu trả lời rất là ngắn gọn và đơn giản thôi, là tôi không chỉ yêu bóng rổ mà tôi yêu thể thao. But in truth, I also really love basketball. Nhưng tất nhiên là tôi cũng rất là yêu bóng rổ. And I answer that way because all of us are here tonight, and whoever we are, like I said, you may be members of the press, you may be a marketing director at one of our sponsors, you're one of our players or staff. You know what? We're all fans. We're all supporters of Saigon Heat and what it represents. Nhưng mà tất nhiên tôi trả lời như vậy là bởi vì chúng ta có mặt ở đây thì chúng ta đều biết tại sao chúng ta lại mà yêu thể thao, đúng không ạ? Bởi vì chúng ta luôn muốn là một phần, muốn là một cái fan của cái đội bóng và chúng ta biết cái cảm giác của một cái fan sẽ như thế nào. And that's what makes sports special. Nothing has the power to bring people together like sports. Nothing has the power to make us laugh together at an awesome, unbelievable victory, or make us cry together at a heartbreaking loss. Thể thao có một sức mạnh rất là đặc biệt, đúng không ạ? Thể thao mang lại niềm vui, những cái cảm xúc mà tất cả chúng ta bình thường sẽ khó có thể có được. Thể thao có thể làm chúng ta vui, có thể làm chúng ta cười, có thể làm chúng ta khóc. Tất cả những cảm xúc đấy là những cái điều rất đặc biệt mà thể thao mang lại cho chúng ta. But I take that back. There is one other thing in my life that makes me do that. It's my wife and kids. Nhưng tất nhiên là một trong những điều rất quan trọng là bởi vì vợ của anh Hoàng và các em bé là trong lý do. But that's exactly it. Only family makes me do that. There's a Saigon Heat nation, a Saigon Heat family that brings all of us together tonight in this room, at CIS Stadium. When we watch the highlights, we come together as a city, and no pressure on the players, but Vietnam loves this team, and they love how hard you fight. Nhưng rõ ràng gia đình là một yếu tố rất là quan trọng, đúng không ạ? Nghĩa là khi mỗi trận đấu của chúng ta thì đó cũng giống như là một đại gia đình. Chúng ta cùng đến, cùng cổ vũ cho đội bóng, chúng ta đại diện cho thành phố Sài Gòn, đại diện cho Việt Nam. Và với tất cả các cầu thủ thì họ đại diện thực sự cho không chỉ nền bóng rổ mà nền thể thao của Việt Nam khi mà đi đấu ở giải bóng rổ Đông Nam Á. And that's another reason that leads to why I also love sports. Sports, particularly team sports, represent so much of what I believe are the important values in life and as human beings. Một trong những yếu tố khác là bóng rổ là một môn thể thao đồng đội. Thể thao đồng đội thì mang lại rất là nhiều những giá trị đặc biệt khác. It's about teamwork. It's about supporting each other. It's about working hard. It's about discipline. It's about belief. It's about being together and supporting one another. That's the beauty of sports. Đó là tinh thần đồng đội, đó là tinh thần cống hiến cùng với nhau, tinh thần tập thể, tất cả cùng chung về một hướng, và đó thực sự là vẻ đẹp của thể thao. So it makes me really proud that we're all part of this Saigon Heat family. That we are all in this together. Obviously the players do it on the court, but they do what they do because they know we're right behind them. Vì thế là chúng ta đều rất là tự hào với những gì mà những gì mà đội bóng mang lại, đúng không ạ? Như là các cầu thủ đều sẽ biết là tất cả chúng ta sẽ đều ở đằng sau họ, chúng ta đều cổ vũ và hỗ trợ cho họ. Share one more personal thing. People often ask me, what are some of the biggest factors in the success of my career and the things I've been able to achieve in my life? And actually the first thing I always tell them is sports. Tôi muốn chia sẻ một cái góc độ câu chuyện cá nhân khác là mọi người cũng thường hỏi tôi là tại sao tôi có thể thành công
trong một số rất là nhiều những lĩnh vực. Thì một trong điều đầu tiên tôi trả lời họ là bởi vì thể thao. And that surprises people because they think I will talk about my education, or I'll talk about my great opportunities I've had to work with great people. But there's a certain set of values you learn from playing sports. Và rất nhiều người là ngạc nhiên với câu trả lời của tôi, vì họ sẽ nghĩ là bởi vì tôi được đi học, là bởi vì cái môi trường học của tôi hay là bởi những công việc của tôi làm. Thế nhưng mà thực sự bởi vì thể thao cũng đã dạy cho tôi được rất nhiều điều. And that lesson really is simple as this. Playing sports for me was discipline, it was drive, it was learning to be a good teammate, it was realizing that you accomplish nothing by yourself. You have to have great people around you and great people behind you. Và cái bài học mà tôi học được từ thể thao thì đó là sự kỷ luật, tinh thần đồng đội, và bạn phải biết rằng là chắc chắn bạn sẽ không thể đạt được thành công nếu mà bạn làm việc một mình, mà bạn cần một tập thể. I'm always proud of our team, our Saigon Heat team, whether we win or lose, because I know how hard everybody works in practice and how hard you play. I know how smart we play in terms of making sure that we do the right things and what we've learned through practice. And I know how hard and what I'll say, a togetherness, right? That's what basketball is. It's 5 people on the court in symphony. It's all of your bench players behind, ready to step in. It's your coaches, it's your staff. That teamwork is very hard to learn anywhere else. Tôi rất tự hào về đội bóng rổ Saigon Heat của tôi, bởi vì dù đội có thua hay thắng, nhưng mà tôi luôn biết là tất cả các cầu thủ đều luôn thi đấu rất là nỗ lực hết mình, không phải chỉ là trên sân mà còn ở trên sân tập. Đội bóng thì có 5 cầu thủ chính thức ở trên sân, nhưng chúng ta còn cả những cầu thủ ở trên băng ghế dự bị, những người cũng phải luôn luôn sẵn sàng sẽ tham gia vào thi đấu và có thể đóng góp cho đội. Và cái việc mà đội thể thi đấu tốt hay không sẽ phụ thuộc rất nhiều vào việc các cầu thủ có thi đấu được tốt cùng với nhau, và đó là một điều rất là khó để có thể dạy được ở những nơi khác, mà đó là điều mà thể thao có thể dạy được cho chúng ta. And obviously as a fan, I love coming to the games and seeing what happens, going through that drama, the ups and the downs. But what's awesome is, if you remember in the video, is really promoting the sport of basketball, and promoting the values that sports can promote. If you saw in terms of all the work our team does, from the players, the staff, to the coaches, to go out into the schools and out into the community and teach the value of basketball and the value of sports. Và như chúng ta có nhìn thấy trong video recap của Saigon Heat, thì bên cạnh những cái thành tích thi đấu trên sân thì chúng ta cũng làm rất nhiều những hoạt động để giúp phát triển bóng rổ sâu rộng hơn ở các trường học. Các cầu thủ cũng đến các trường để dạy trực tiếp bóng rổ cho các em học sinh. I feel very fortunate to be part of the Vietnam Basketball Federation and have such hardworking people who are passionate about the sport. And we're also very excited at the plans that we have in this coming year to continue to expand the sport of basketball in Vietnam. Tôi cũng có nhiệm vụ ở trong Liên đoàn bóng rổ Việt Nam, và tôi cũng cảm thấy một phần trách nhiệm và cũng rất là quyết tâm, cảm thấy cũng rất là may mắn bởi vì có được những người cũng rất là tâm huyết trong cái việc là muốn phát triển bóng rổ và thể thao nói chung ở Việt Nam. You've seen the logo, you've seen us mention it, but one of the big initiatives for basketball in Vietnam this year is the launch of the Vietnam Basketball Association, Vietnam's first national professional league. So we'll have teams now from North, Central, and South, from Hanoi, Da Nang, Ho Chi Minh City, Cần Thơ, and hopefully even more cities and provinces as this league grows. Như các anh chị có thể thấy trong video thì Saigon Heat cũng sẽ tham gia vào giải bóng rổ và nhà nghề đầu tiên tại Việt Nam, giải bóng rổ VBA. Chúng tôi sẽ triển khai dự án này vào nửa cuối năm nay, và điều này sẽ hy vọng sẽ tạo được tính cộng hưởng để phát triển bóng rổ trên cả nước, không phải chỉ ở tại thành phố Hồ Chí Minh mà tại các thành phố khác như là Hà Nội, Đà Nẵng, Cần Thơ, và hy vọng cái việc đó sẽ giúp bóng rổ có thể phát triển nhanh hơn. And some of us can see it on the court, as Coach Garbaletto mentioned. Every year we have some of the best foreign import players, some of the best heritage players here in Vietnam. But in just 3 short years, the skill, the accomplishments that our local Vietnamese players are making makes me very optimistic and proud of the results that we'll get as a national team and as a national league in the future. Giống như huấn luyện viên Tony có nói, thì bên cạnh cái việc là hàng năm chúng ta có những cầu thủ ngôi sao đến từ nước ngoài, thì chúng ta có rất là nhiều những cầu thủ Việt Nam, và càng ngày cái đóng góp của cầu thủ Việt Nam nội địa đã càng ngày càng lớn.
và chúng ta có rất nhiều cầu thủ trẻ đã phát triển cùng với cả Saigon Heat trong 3 năm vừa rồi. A sports team like the Saigon Heat become a community asset. It belongs to all of us. And it starts with, like I said, some of the great support we get. They really, I'd say, merit mentioning over and over again, but I really want to thank our sponsors, our main platinum sponsor, Generali. Thực sự thì bóng rổ và một đội bóng rổ như Saigon Heat sẽ trở thành một tác nhân có thể gắn kết cộng đồng, và đó thực sự là một cái điều rất là quan trọng cho bất một cái cộng đồng nào, và chúng tôi rất là cảm ơn sự hỗ trợ của tất cả các đặc biệt là nhà tài trợ Platinum Generali. I also want to thank our gold sponsors, starting with Viet Capital. They've been our sponsor for this team since the very beginning. Thankfully, they also have the money because they're a bank. Tôi cũng muốn gửi một cảm ơn đặc biệt đến nhà tài trợ vàng ngân hàng Bản Việt đã hỗ trợ Saigon Heat trong rất là nhiều năm qua. I also want to thank Sabeco, a new sponsor this year, but nothing goes better with sports than beer. I love Saigon Special, so I hope they keep being a sponsor for basketball in Vietnam, but thank you. Tôi cũng muốn cảm ơn nhà tài trợ vàng mới của Saigon Heat năm nay là nhãn hàng bia Sài Gòn. Rõ ràng là thể thao với cả bia thì là hai khái niệm rất là hợp với nhau, đúng không? Và anh Hoàng thì rất là thích bia Sài Gòn Special, thế nên là hy vọng là Sài Gòn bia sẽ tiếp tục tài trợ Saigon Heat. And also our other gold sponsor, TH Milk, which I'm very familiar with, having two girls who are 2 years old. They drink a lot of TH Milk. And I think one day, at least one of them is going to be a basketball player. Và cũng gửi lời cảm ơn đặc biệt tới nhà tài trợ vàng TH Milk. Anh Hoàng đấy thì chắc chắn là rất là thân thuộc với TH Milk, bởi vì hai bé nhà anh Hoàng uống TH Milk rất là nhiều, uống sữa TH rất là nhiều. Và anh Hoàng nói là chắc chắn một trong hai bé mai kia sẽ trở thành cầu thủ bóng rổ. And I also want to thank some of our other foundational sponsors, obviously include Novaland, Audi, California Fitness, the Canadian International School, Uber, One Health, ACC, Amero, and Subway. I also want to thank all of our great media partners that do a fantastic job putting our games on TV, HTV, VTV, Gold Sun for helping promote the team in outdoor advertising, Yan TV, VTC, and Total TV. And of course our other partners and sponsors, Forbes, McDonald's, Coffee Bean, Pictures, BHD Cinemas, Nyakatoy. Thank you again. We all couldn't do this without you. And last but not least, to all of our staff, Coach Garbaletto already mentioned it. They work so hard behind the scenes to make sure that every one of our games is set up for the excitement on the court. And of course now on the court. Our coaches, our coaching staff, our training staff, etc. They all work so hard to make sure that our team, our players are ready to play. And last but not least, the players. What you do on the court represents this city. And what you do in this playoffs, everybody in this country is expecting you to win, so no pressure. But most importantly of all, make us proud. Play hard, play smart, play together. Show the values that represent what we really want to represent about our city and about Vietnam. And good luck. I know you're going to kick some butt on Saturday, and you're going to wait and see probably the rowdiest crowd Friday night next week when we come back. So keep fighting. Thanks. Xin cảm ơn